Một siêu dự án có tổng mức đầu tư công bố khoảng 55.870 tỷ đồng, tương đương gần 2 tỷ USD, đang từng bước hoàn thiện pháp lý tại Hải Phòng. Đó là khu đô thị Vinhomes Dương Kinh, Kiến Thụy, quy mô hơn 240 hecta, được xem là một trong những đại dự án đáng chú ý nhất khu vực phía Bắc trong giai đoạn hiện nay. Theo các thông tin công khai từ cơ quan quản lý địa phương, một số sản phẩm thấp tầng thuộc phân khu dự án đã đủ điều kiện đưa vào kinh doanh theo quy định pháp luật. Vì sao một bước tiến pháp lý lại thu hút sự quan tâm lớn của giới đầu tư? Trong bối cảnh thị trường bất động sản đang bước vào giai đoạn sàng lọc mạnh, yếu tố minh bạch hồ sơ, tiến độ hạ tầng và năng lực triển khai của chủ đầu tư trở thành tiêu chí then chốt. Hải Phòng đồng thời là địa phương có tốc độ phát triển công nghiệp và logistics nổi bật, đóng vai trò cửa ngõ xuất nhập khẩu quan trọng của miền Bắc. Liệu siêu dự án 2 tỷ USD này chỉ đơn thuần là một khu đô thị mới hay đang phản ánh chiến lược dịch chuyển dòng vốn về những tài sản có vị trí hạ tầng chiến lược? Và trong bức tranh tài chính đầu tư hiện tại, nhà đầu tư cần nhìn nhận cơ hội này với mức độ thận trọng ra sao? Ngay sau đây, chúng ta sẽ phân tích từng lớp dữ kiện dựa trên nguồn chính thống và góc nhìn trung lập. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Phần 1. Pháp lý, quy hoạch và nền tảng triển khai của siêu dự án 2 tỷ USD. Trước hết, cần nhìn thẳng vào dữ kiện cốt lõi. Vinhomes Dương Kinh, Kiến Thụy là dự án khu đô thị có quy mô hơn 240 ha tại quận Dương Kinh và huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng. Theo thông tin công khai từ quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư và các văn bản liên quan được địa phương công bố, tổng mức đầu tư dự án khoảng 55.870 tỷ đồng. Đây là một trong những dự án có quy mô vốn lớn tại Hải Phòng trong giai đoạn gần đây. Điểm đáng chú ý không chỉ nằm ở con số vốn đầu tư, mà ở tiến trình pháp lý từng phần. Theo các nguồn công khai từ Sở Xây dựng Hải Phòng, một số căn nhà ở thấp tầng thuộc phân khu dự án đã được xác nhận đủ điều kiện đưa vào kinh doanh theo quy định của Luật Kinh doanh Bất động sản hiện hành. Điều này cho thấy chủ đầu tư đã hoàn tất các thủ tục liên quan đến đất đai, quy hoạch chi tiết, giấy phép xây dựng và nghiệm thu hạ tầng kỹ thuật theo từng giai đoạn. Vì sao yếu tố pháp lý lại quan trọng trong giai đoạn này? Sau thời kỳ thị trường điều chỉnh mạnh, cơ quan quản lý tăng cường kiểm soát điều kiện mở bán nhằm bảo vệ người mua nhà và hạn chế rủi ro hệ thống. Do đó, mỗi văn bản xác nhận đủ điều kiện kinh doanh không đơn thuần là thủ tục hành chính, mà là một bước sàng lọc năng lực thực thi dự án. Giới quan sát cho rằng, trong bối cảnh mới, minh bạch hồ sơ và tiến độ thực tế là nền tảng quyết định niềm tin thị trường. Bên cạnh pháp lý, cần đặt dự án trong tổng thể quy hoạch phát triển Hải Phòng. Thành phố này nhiều năm duy trì tốc độ tăng trưởng GRDP ở nhóm cao trong cả nước và giữ vai trò trung tâm cảng biển lớn nhất miền Bắc. Hạ tầng kết nối gồm cao tốc Hà Nội-Hải Phòng, cao tốc Hải Phòng-Hạ Long-Vân Đồn, cùng hệ thống cảng nước sâu Lạch Huyện, tạo lợi thế logistics rõ rệt. Khu vực Dương Kinh và Kiến Thụy được định hướng mở rộng không gian đô thị về phía Nam, giảm áp lực cho lõi trung tâm. Một đại dự án xuất hiện trong khu vực đang mở rộng thường tạo ra hai tác động song song. Thứ nhất là bổ sung nguồn cung nhà ở chung và cao cấp. Thứ hai là hiệu ứng lan tỏa tới giá đất, dịch vụ và hạ tầng xã hội xung quanh. Tuy nhiên, mức độ lan tỏa phụ thuộc vào tiến độ thi công, khả năng hoàn thiện tiện ích nội khu và tỷ lệ cư dân về ở thực tế. Theo quy hoạch được phê duyệt, dự án bao gồm nhiều loại hình như nhà liền kề, biệt thự, chung cư và công trình thương mại dịch vụ. Quỹ đất dành cho hạ tầng công cộng, cây xanh và tiện ích nội khu chiếm tỷ lệ đáng kể trong cơ cấu sử dụng đất. Đây là yếu tố nhà đầu tư dài hạn đặc biệt quan tâm bởi giá trị bất động sản gắn chặt với chất lượng môi trường sống và khả năng hình thành cộng đồng cư dân ổn định. Một câu hỏi thực tế cần đặt ra, quy mô lớn có đồng nghĩa với thanh khoản bền vững? Kinh nghiệm thị trường cho thấy, thanh khoản phụ thuộc vào 3 biến số chính, gồm pháp lý rõ ràng, tiến độ thực tế và sức mua của khu vực. Hải Phòng có lợi thế về công nghiệp và thu hút FDI.
song sức cầu nhà ở cao cấp vẫn gắn với thu nhập bình quân và tốc độ gia tăng dân số cơ học. Ở góc độ tài chính doanh nghiệp, việc triển khai theo từng phân khu và mở bán từng phần giúp kiểm soát dòng tiền, hạn chế áp lực vốn vay. Theo quy định hiện hành, nếu tài sản đang thế chấp tại ngân hàng, chủ đầu tư phải thực hiện giải chấp từng phần trước khi ký hợp đồng mua bán. Cơ chế này tạo lớp kiểm soát chéo giữa ngân hàng, cơ quan quản lý và người mua. Tổng hợp lại, nền tảng của siêu dự án Vinhomes 2 tỷ USD tại Hải Phòng đang được xây dựng trên 2 trụ cột, pháp lý từng bước hoàn thiện và vị trí nằm trong quy hoạch mở rộng đô thị chiến lược. Cơ hội hiện hữu nhưng giá trị dài hạn sẽ phụ thuộc vào tiến độ thực tế và sức cầu bền vững trong các năm tới. Phần 2. Kinh tế vĩ mô, logistics và dòng tiền đầu tư tại Hải Phòng. Để đánh giá đầy đủ siêu dự án Vinhomes 2 tỷ USD, không thể tách rời khỏi bối cảnh kinh tế vĩ mô và vị thế logistics của Hải Phòng trong khu vực phía Bắc. Theo số liệu công khai từ Tổng cục Thống kê, Hải Phòng nhiều năm liên tiếp nằm trong nhóm địa phương có tốc độ tăng trưởng GDP cao và duy trì sức hút FDI ổn định. Thành phố đồng thời sở hữu hệ thống cảng biển lớn nhất miền Bắc, trong đó cảng nước sâu Lạch Huyện có khả năng tiếp nhận tàu trọng tải lớn, đóng vai trò cửa ngõ xuất nhập khẩu quan trọng. Vì sao yếu tố logistics lại liên quan trực tiếp đến bất động sản đô thị? Khi một địa phương phát triển mạnh về công nghiệp và xuất nhập khẩu, nhu cầu về nhà ở cho chuyên gia, kỹ sư, quản lý cấp trung và lao động chất lượng cao sẽ gia tăng theo thời gian. Đây không phải là tác động tức thì, mà là quá trình tích lũy dân số cơ học gắn với mở rộng khu công nghiệp và chuỗi cung ứng. Giới quan sát cho rằng, những khu đô thị được quy hoạch bài bản, nằm gần trục giao thông chiến lược, thường có lợi thế đón đầu xu hướng này. Hải Phòng hiện kết nối với Hà Nội thông qua cao tốc Hà Nội-Hải Phòng, đồng thời liên thông với Quảng Ninh qua tuyến cao tốc ven biển. Hạ tầng này giúp rút ngắn thời gian di chuyển, tạo điều kiện cho mô hình làm việc linh hoạt và dịch chuyển cư trú giữa các địa phương. Đối với nhà đầu tư bất động sản, yếu tố kết nối liên vùng thường quyết định khả năng tăng giá trong trung và dài hạn, thay vì các yếu tố ngắn hạn mang tính tâm lý. Tuy nhiên, cần nhìn nhận bức tranh kinh tế rộng hơn. Theo các báo cáo kinh tế công khai, lãi suất và tín dụng bất động sản đang được điều hành thận trọng nhằm đảm bảo ổn định hệ thống tài chính. Điều này đồng nghĩa với việc dòng tiền vào bất động sản không còn dễ dãi như giai đoạn trước. Nhà đầu tư hiện có xu hướng ưu tiên tài sản có pháp lý hoàn chỉnh, chủ đầu tư uy tín và tiến độ xây dựng rõ ràng. Một câu hỏi quan trọng đặt ra là, trong môi trường kiểm soát tín dụng, động lực dòng tiền đến từ đâu? Thực tế cho thấy, dòng tiền có thể đến từ 3 nguồn chính. Thứ nhất là nguồn vốn tự có của người mua ở thực. Thứ hai là dòng tiền tích lũy từ hoạt động sản xuất kinh doanh tại địa phương. Thứ ba là dòng tiền dịch chuyển từ các kênh đầu tư khác như chứng khoán hoặc vàng, tùy thuộc vào diễn biến thị trường từng thời điểm. Tuy nhiên, mọi sự dịch chuyển đều phụ thuộc vào mức độ ổn định kinh tế vĩ mô và kỳ vọng tăng trưởng. Đối với Hải Phòng, lợi thế lớn nhất nằm ở nền tảng công nghiệp và cảng biển. Theo các nguồn công khai, thành phố thu hút nhiều tập đoàn sản xuất lớn, hình thành hệ sinh thái công nghiệp tương đối hoàn chỉnh. Khi khu vực công nghiệp mở rộng, nhu cầu nhà ở chất lượng cao thường tăng theo chu kỳ phát triển. Dù vậy, tốc độ tăng cầu thực tế cần được theo dõi thông qua tỷ lệ lấp đầy và dữ liệu giao dịch thực tế, thay vì chỉ dựa vào kỳ vọng. Ở góc độ đầu tư, siêu dự án 2 tỷ USD có thể hưởng lợi nếu 3 điều kiện cùng xảy ra: kinh tế địa phương duy trì tăng trưởng, hạ tầng tiếp tục hoàn thiện và thị trường tín dụng không xuất hiện cú sốc lớn. Ngược lại, nếu một trong 3 yếu tố suy yếu, thanh khoản có thể chịu áp lực. Tổng hợp lại, kinh tế vĩ mô và lợi thế logistics của Hải Phòng tạo nền tảng tích cực cho thị trường bất động sản. Tuy nhiên, nền tảng đó chỉ phát huy hiệu quả khi đi kèm với kiểm soát rủi ro tài chính cá nhân và đánh giá kỹ sức mua thực tế của thị trường. Phần 3. Cấu trúc tài chính, chiến lược vốn và kịch bản dòng tiền. Khi phân tích một siêu dự án quy mô khoảng 55.870 tỷ đồng, câu hỏi quan trọng không chỉ là vị trí hay quy hoạch, mà là cấu trúc tài chính đứng phía sau. Trong bối cảnh thị trường bất động sản bước vào giai đoạn điều tiết chặt chẽ hơn, doanh nghiệp phát triển dự án phải cân đối giữa vốn chủ sở hữu, vốn vay ngân hàng và dòng tiền từ khách hàng. Theo quy định hiện hành, việc huy động vốn thông qua bán sản phẩm hình thành trong tương lai chỉ được thực hiện khi đáp ứng đầy đủ điều kiện pháp lý, đồng thời tuân thủ cơ chế bảo lãnh và giải chấp nếu tài sản đang thế chấp. Vì sao cấu trúc vốn lại ảnh hưởng trực tiếp đến nhà đầu tư? Khi doanh nghiệp phụ thuộc quá lớn vào đòn bẩy tài chính, rủi ro thanh khoản sẽ tăng nếu thị trường chậm lại.
Ngược lại, nếu chủ đầu tư triển khai dự án theo từng phân kỳ, mở bán từng phần và tái đầu tư từ dòng tiền thu về, áp lực vay nợ có thể được kiểm soát tốt hơn. Giới quan sát cho rằng xu hướng hiện nay là ưu tiên an toàn tài chính thay vì mở rộng quá nhanh. Theo báo cáo tài chính công khai của nhiều doanh nghiệp bất động sản lớn trên sàn chứng khoán, giai đoạn gần đây cho thấy sự dịch chuyển từ tăng trưởng nóng sang quản trị dòng tiền thận trọng. Điều này phản ánh bối cảnh chung của nền kinh tế khi chính sách tiền tệ được điều hành theo hướng ổn định vĩ mô và kiểm soát rủi ro hệ thống. Với các dự án quy mô lớn, tiến độ triển khai thực tế và khả năng tiêu thụ sản phẩm sẽ quyết định sức khỏe dòng tiền trong suốt vòng đời dự án. Một yếu tố khác cần phân tích là mối liên hệ giữa thị trường bất động sản và thị trường chứng khoán. Khi thị trường cổ phiếu thuận lợi, một phần lợi nhuận có thể được tái phân bổ sang tài sản thực, trong đó có nhà ở. Tuy nhiên, sự dịch chuyển này không mang tính tự động. Nhà đầu tư ngày càng thận trọng, ưu tiên dự án có pháp lý minh bạch, hạ tầng hoàn chỉnh và chủ đầu tư có lịch sử triển khai đúng cam kết. Đối với siêu dự án Vinhomes tại Hải Phòng, việc mở bán theo từng phân khu giúp tạo dòng tiền quay vòng thay vì dồn áp lực vào một thời điểm. Cách làm này phù hợp với bối cảnh tín dụng được kiểm soát và yêu cầu minh bạch ngày càng cao. Theo quy định pháp luật, nếu dự án có tài sản thế chấp tại ngân hàng, việc giải chấp từng phần trước khi ký hợp đồng mua bán là bắt buộc. Cơ chế này giúp giảm thiểu rủi ro pháp lý cho người mua, đồng thời tạo sự giám sát chéo giữa các bên liên quan. Tuy nhiên, không thể bỏ qua rủi ro thị trường. Bất động sản là tài sản có tính chu kỳ. Khi kinh tế vĩ mô suy giảm hoặc thu nhập người dân bị ảnh hưởng, tốc độ hấp thụ có thể chậm lại. Khi đó, dù dự án có quy mô lớn và vị trí tốt, dòng tiền vẫn chịu áp lực. Vì vậy, nhà đầu tư cần tính toán kỹ khả năng chịu đựng tài chính cá nhân, đặc biệt khi sử dụng vốn vay. Ở góc nhìn dài hạn, giá trị của một khu đô thị không chỉ nằm ở thời điểm mở bán, mà ở quá trình hình thành cộng đồng cư dân, hoàn thiện tiện ích và kết nối hạ tầng xung quanh. Nếu các yếu tố này được thực hiện đúng tiến độ, dòng tiền đầu tư có thể ổn định theo thời gian. Ngược lại, nếu tiến độ kéo dài, chi phí cơ hội sẽ tăng. Tổng thể, cấu trúc tài chính và chiến lược vốn là lớp nền quyết định độ bền của siêu dự án 2 tỷ USD. Cơ hội tồn tại song song với rủi ro và sự thận trọng trong đánh giá dòng tiền sẽ là chìa khóa giúp nhà đầu tư đưa ra quyết định phù hợp. Tổng kết lại, siêu dự án Vinhomes Dương Kinh, Kiến Thụy với quy mô vốn công bố khoảng 55.870 tỷ đồng, phản ánh một xu hướng rõ nét của thị trường bất động sản hiện nay. Phát triển dự án lớn phải đi kèm pháp lý minh bạch, triển khai theo phân kỳ và kiểm soát chặt dòng tiền. Trong bối cảnh kinh tế vĩ mô được điều hành theo hướng ổn định, tín dụng bất động sản được giám sát thận trọng, những dự án đáp ứng đầy đủ điều kiện kinh doanh theo quy định pháp luật sẽ có lợi thế cạnh tranh rõ ràng hơn. Tuy nhiên, quy mô lớn không tự động đồng nghĩa với lợi nhuận cao. Giá trị dài hạn của một khu đô thị phụ thuộc vào tiến độ thực tế, khả năng hình thành cộng đồng cư dân, mức độ hoàn thiện tiện ích và sự phát triển đồng bộ của hạ tầng xung quanh. Hải Phòng có nền tảng công nghiệp và logistics vững chắc, nhưng sức cầu nhà ở chung và cao cấp vẫn cần được kiểm chứng bằng dữ liệu giao dịch và tỷ lệ lấp đầy trong những năm tới. Với nhà đầu tư, câu hỏi quan trọng không chỉ là dự án có tiềm năng hay không, mà là khả năng tài chính cá nhân có phù hợp với chu kỳ đầu tư dài hạn hay không. Trong môi trường lãi suất và tín dụng biến động theo chu kỳ kinh tế, việc sử dụng đòn bẩy cần được tính toán kỹ lưỡng. Giữ biên an toàn tài chính luôn là nguyên tắc cốt lõi. Theo các nguồn thông tin công khai, dự án đang triển khai theo lộ trình pháp lý được phê duyệt. Dù vậy, mọi quyết định đầu tư nên dựa trên việc đối chiếu văn bản chính thống, hợp đồng cụ thể và tư vấn chuyên môn khi cần thiết. Thông tin trong chương trình mang tính tham khảo, không phải khuyến nghị đầu tư. Điều quan trọng nhất vẫn là đánh giá độc lập, tỉnh táo và phù hợp với chiến lược tài chính của mỗi cá nhân.